Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, số lượng đệ tử muốn gia nhập Thiên Lam Tông tăng lên chóng mặt, tên tuổi của tông môn rất nhanh nổi tiếng khắp thành Tây Châu. Dưới sự dẫn dắt của Từ Dương, đám đệ tử tiến bộ nhanh chóng, Đình Phong cũng đột phá, kỹ năng dùng thương của hắn lại tăng thêm vài phần. Sau khi giúp các đệ tử gia tăng tu vi, Từ Dương muốn đến quận Thiên Vũ một chuyến. Theo như Ngư Tam Nương nghe ngóng được thì sắp tới tại đây sẽ có linh dược xuất thế. An bài mọi chuyện trong tông môn xong xuôi, rất nhanh đám sư đồ bọn họ đã lên đường đi đến quận Thiên Vũ. Không bao lâu đã có mặt tại khu rừng thần bí được xem là nơi bắt nguồn của tuyệt thế linh dược. Vừa đi được một đoạn, mùi linh dược nồng đậm đã kích thích khứu giác của bọn họ. Tiến về phía trước, một ao sen nhỏ xuất hiện trước mắt Từ Dương và Ngư Tam Nương. Hồ sen này trông rất nguyên thủy đơn sơ, mặt nước thì bùn nước hỗn loạn, bèo xanh mọc dày trên mặt nước. Đáng chú ý chính là phía trung tâm hồ nước có một bông tuyết liêm vô cùng nổi bật. Rất nhiều người tiến vào nơi này tìm kiếm linh dược cũng đã nhận ra, bông sen trắng thoạt nhìn thuần khiết kia chính là Sát Thiên Liên. Thông thường loài hoa sen này rất hiếm gặp, nếu biết cách luyện có thể luyện chế ra một loại giải độc đan rất hữu ích. Nhìn đóa hoa sen kia, bỗng nhiên Từ Dương cau mày lại, hắn phát hiện ra có gì đó rất lạ về bông hoa này, vậy là hắn dùng thử thần thức để thăm dò, quả nhiên thấy có điều bất ổn. Phía trước, một tu sĩ thấy tuyết liên hiếm có như vậy, liền bay ra giữa hồ nước muốn đoạt lấy nó. Thế nhưng ngay khi hắn chạm vào cành hoa, một vật quái dị đầy lông nổi lên mặt nước. Ngay sau đó, hắn nhìn thấy một con nhện khổng lồ mà tuyết liên xanh kia chính là mọc từ đầu con nhện mà ra. Chưa kịp phản ứng, tên tu sĩ kia đã bị con nhện lông lấy mạng. Đám tu sĩ xung quanh nhất thời bị làm cho sợ hãi. Con nhện khổng lồ kia lúc này cũng không yên vị, nó bắt đầu hướng ánh mắt về phía đám người xung quanh. Rất nhanh đã xác định mục tiêu là một tên tu sĩ Nguyên Anh Kỳ. Khi cái chân khổng lồ của nó phóng tới trước mặt gã, tên kia đứng kế bên Từ Dương thấy hắn chỉ là luyện khí kỳ liền đẩy Từ Dương lên trước làm bia đỡ. Đáng tiếc gã đã chọn lầm người, Từ Dương xoay người một cái đã xuất hiện sau lưng gã ta. Ngay sau đó, túm lấy cổ áo gã quăng về phía cái miệng đang há to của con nhện khổng lồ. Không một động tác thừa, tu sĩ Nguyên Anh Kỳ kia đã chui vào trong bụng quái thú. Những người xung quanh sớm đã bỏ chạy tán loạn, Ngư Tam Nương cũng bị dọa cho sợ hãi. Từ Dương vốn định rời đi tìm kiếm linh dược nhưng con nhện kia lại không biết đủ. Sau khi ăn xong, tên kia nó liền hướng về phía Từ Dương phát động công kích. Cái chân dài đen trên không trung xẹt qua một đạo tàn ảnh, cực nhanh rơi vào trên trán Từ Dương. Tốc độ của nó nhanh vô cùng, lực đạo cũng cực lớn. Nếu là tu sĩ Nguyên Anh Kỳ, nhất định đã bị nện thành thịt nhão. Từ Dương khẽ cau mày, ngay sau đó huyễn hóa liên tiếp mấy động tác. Bạch Liên Nu Minh Chi vừa mới đó còn vô cùng phách lối, bây giờ cơ hội giãy giụa cũng chẳng còn. Trong rừng rậm, Từ Dương ngắm nhìn phương xa, sắc mặt hiện lên vẻ vui mừng, bởi vì từ trên đỉnh núi, hắn cảm nhận được một cỗ khí tức cường hãn. Khí tức này là của một loại yêu thú, máu của yêu thú này có thể luyện chế trúc cơ đan. Mặc dù nói ra nghe có vẻ nực cười, nhưng mà sự thực chính là như vậy. Từ Dương không cảm thấy hứng thú đối với nhiều thứ, nhưng mà đối với trúc cơ đan, hắn lại có hứng thú đến mức cố chấp, hắn muốn lên trúc cơ. Mà trúc cơ đan là loại đan dược duy nhất có thể phụ trợ luyện khí kỳ đột phá đến trúc cơ kỳ. Trong thời gian 10 vạn năm, mặc dù số lượng trúc cơ đan hắn ăn cũng có thể chồng chất thành một ngọn núi. Từ Dương mau chóng thu lấy Sát Thiên Liên rồi tiếp tục tiến về phía trước, để Ngự Tam Nương ở lại thu thập một số loại dược liệu khác. Vốn dĩ Tam Nương còn lo lắng đi sâu vào bên trong sẽ gặp nguy hiểm, nhưng mà nhìn ánh mắt tự tin của Từ Dương, nàng cũng quyết định sẽ ở phía ngoài bìa rừng tìm kiếm dược liệu, đợi hắn trở về. Thấy Từ Dương bình an vô sự rời khỏi, hơn nữa còn giải quyết xong quái thú kia, đám người đi theo tên tu sĩ lúc nãy bắt đầu kiếm hắn trả thù, đồng thời hòng cướp lấy tuyết liên hiếm có kia. Sau khi xác định mục tiêu, chỉ thấy thiếu nữ lúc trước đi cùng Từ Dương, bọn chúng liền hướng phía Ngư Tam Nương phát động công kích. Do đám người kia rất đông, Ngư Tam Nương nhanh chóng đã bị bọn chúng chế trụ. Cả người nàng lúc này đều bị dây xích quấn quanh khiến nàng không thể nhúc nhích. Đám tu sĩ kia không ngừng uy hiếp muốn Ngư Tam Nương giao ra Sát Thiên Liên, đáng tiếc thứ này không có nằm trên người nàng. Khi những tên này đang bàn luận cách xử lý Ngư Tam Nương thì ở trên không trung nàng nhanh chóng ăn vào một viên đan dược. Ngay sau đó, dưới sự kinh ngạc của tất cả mọi người, trên thân thể Ngư Tam Nương tỏa ra một cỗ khí thế vô cùng mạnh mẽ. Những người vây bắt nàng lúc này bất giác lùi về phía sau. Nhìn qua cơ thể nàng trong trạng thái đặc thù như muốn nổ tung, cơ thể giãy giụa trong dây xích mà bạo phát. Đến đây thì cũng hết tập 14 luyện khí 10 vạn năm. Liệu rằng Ngư Tam Nương có thể thoát khỏi đám người này và hoàn thành nhiệm vụ lão tổ giao cho nàng được hay không? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.